Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Thế giới xung quanh chúng ta thường xảy ra nhiều hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ và đẹp mắt. Tuy nhiên, đôi khi chúng lại làm cho ta sợ hãi bởi sự giận dữ của mình và có thể gây ra nhiều thiệt hại cho con người. Ngay cả khi bạn giỏi về vật lý và biết bản chất của các hiện tượng khác nhau, bạn không thể không ngạc nhiên và kinh hãi khi chứng kiến những cơn giận dữ cực kỳ lạ do thiên nhiên tạo ra. Bạn cho rằng đó là sóng thần hay động đất? Không hề, những hiện tượng mà em Min giới thiệu trong video hôm nay sẽ khiến bạn ngạc nhiên hơn. Giờ thì còn chần chờ gì mà không cùng Thế giới hôm nay khám phá qua video. Camera vô tình quay lại 7 lần tự nhiên giận dữ đáng sợ như báo hiệu ngày tận thế nhé. 7. Ngón tay tự thân. Camera của những nhà nghiên cứu đại dương đã vô tình ghi lại một cảnh tượng thiên nhiên kỳ lạ và rất đáng sợ mà có lẽ bất kỳ ai trong chúng ta cũng chưa bao giờ được nhìn thấy. Các sinh vật đang tung tăng bơi lội, bỗng từ trên mặt biển, một ngón tay khổng lồ chỉ xuống. Mọi sự sống đóng băng, mọi sinh vật bị hút vào cột xoáy khổng lồ. Đó không phải là vòi rồng, càng không phải bão. Đó là một hiện tượng khoa học có tên gọi Brinico, hay còn gọi là ngón tay tự thân. Brinico rất hiếm khi xảy ra, thậm chí vài chục năm mới có một lần. Dẫu biết ẩn chứa sau vẻ đẹp là sự chết chóc, nhưng Brinico vẫn khiến giới khoa học tò mò, tựa như một bộ phim về ngày tận thế, bằng phản ứng riêng vùng nước xung quanh bị đóng băng. Quan trọng là khi nó bị chìm xuống đại dương, nhưng điều đặc biệt là nó không bị tan vào trong nước biển, mà ngược lại tiếp tục đóng băng và tạo thành cột băng trong lòng đại dương. Khi chạm đến đáy biển, ngón tay tự thân lập tức lan rộng quanh bề mặt. Khu vực ảnh hưởng có thể lên tới hàng ngàn km vuông. Những con nhím biển, sao biển chậm chạp sẽ phải thiệt mạng ngay sau khi tiếp xúc với cơn lạnh thấu xương của ngón tay tự thân. 6. Ice tsunami. Một cơn sóng thần bình thường là đợt sóng biển cực mạnh có đỉnh sóng cao hàng chục mét ập vào bờ, có khả năng tàn phá tất cả những vật cản trên đường tiến và rút lui của sóng. Đôi khi nó cũng chỉ dâng nước lên nhưng không gây tổn thất cho con người, còn sóng thần băng thì lại khác. Hiện tượng này xảy ra khi những tảng băng kỳ lạ vỡ ra từ hồ băng, vô số tảng băng bị gió thổi vào bờ, tạo thành những con sóng băng từ từ xâm lấn khu vực xung quanh hồ. Thậm chí chúng càng quét cả nhà dân và gây thiệt hại nghiêm trọng, bởi nó có thể hủy diệt tất cả mọi thứ trên đường nó đi qua với nhiệt độ lạnh thấu xương của mình. Hiện tượng sóng thần băng thường xảy ra tại các hồ nước lớn ở Canada, phía bắc nước Mỹ và hồ Baikal, Nga. Năm 2013, một cơn sóng băng giống như sóng thần được gọi là một tảng băng đã phá hủy hàng chục ngôi nhà ở Minnesota. Còn đây là cảnh tượng đáng sợ của cơn sóng thần băng được camera ghi lại. Trên chuyến hành trình của mình, nó đã làm tắc nghẽn đường đi trên bờ hồ, gây tổn hại đến cây cối và các tòa nhà. Năm. Water sprout. Đây là điều mà bạn sẽ không bao giờ mong đợi để được xem nó ngoài đời thật. Hai vòi rồng khổng lồ xuất hiện cùng lúc trên mặt biển và may mắn thay, một người chèo thuyền nhanh trí đã quay lại hình ảnh độc đáo này để chúng ta có thể được chiêm ngưỡng nó. Vòi rồng hay còn gọi là lốc xoáy được xem là một trong những hiện tượng thiên nhiên đáng sợ nhất, bởi nó có thể hình thành cả trên biển và đất liền. Và điều quan trọng là hậu quả mà nó để lại vô cùng khủng khiếp, nhất là khi nó xuất hiện ở đất liền. Còn ở trên biển thì đây cũng là điểm báo không mấy làm người ta vui vẻ. Vòi rồng có thể quét qua cả sông hồ, mang theo lượng nước khổng lồ, không khác gì một cái ống hút nước vĩ đại giữa trời và đất, và rồi nó sẽ hút tất cả mọi thứ trên đường đi của nó. Như trong đoạn video này, người đàn ông ở trong nhóm người này đã quay lại cảnh tượng rất nhiều vòi rồng cùng xuất hiện cùng một lúc. Ngoài ra thì vào giữa năm 2020, cảnh tượng 6 vòi rồng cùng xuất hiện một lúc tại vịnh Mexico đã khiến nhiều người kinh ngạc và lo lắng. Bởi vì vòi rồng xuất hiện thường được cho là dấu hiệu của những cơn bão sẽ đổ bộ vào đất liền. 4. Milky Sea. Đây là một hiện tượng phát sáng trên đại dương vào ban đêm với những ánh sáng màu sữa. Hiện tượng này thường xảy ra ở vùng biển phía tây bắc Ấn Độ Dương, gần bờ biển Somali. Có tên là biển sữa, nhưng nó không phải là sữa đâu nhé các bạn. Chẳng qua vì màu sắc của nó phát quang trong đêm, nhìn giống màu sữa thôi. Dù đã được các vệ tinh phát hiện ra, nhưng chỉ đến khi những hình ảnh cận nét của biển sữa được một nhiếp ảnh gia đã vô tình phát hiện khi ông đang tìm kiếm cho mình những bức ảnh đẹp và đã quay lại video này. Nhìn xem, người đàn ông chỉ cần giẫm đạp hoặc tạt nước, mặt biển sẽ xuất hiện hiện tượng cực kỳ kỳ thú, tương tự như phát quang sinh học. Đây là hiện tượng phát quang trên đại dương, nhưng với các ánh sáng có màu sữa, tạo thành hình ảnh như dải ngân hà. Nguyên nhân của sự hiện tượng này là do một loại vi khuẩn biến nước biển thành màu xanh, nhưng trong mắt người thì chúng vẫn mang màu sắc lấp lánh của dải ngân hà. Những hình ảnh có 102 này có làm bạn liên tưởng đến bộ phim viễn tưởng Avatar không nhỉ? 3. Formation Storm. Formation Storm
hay còn gọi là bão bọt. Các bạn đã nghe nói đến tên hay chứng kiến cơn bão này chưa? Nếu chưa thì ngay bây giờ hãy cùng em mình khám phá một trong những sự giận dữ đáng sợ của tự nhiên này nhé. Hiện tượng kỳ lạ này xảy ra khi gió mạnh cuốn bọt biển vào đất liền. Tiếp đó, đường phố và các tòa nhà đều bị lớp bọt dày đặc phủ kín, và điều này khiến cho các phương tiện giao thông gặp nhiều khó khăn khi di chuyển. Trên thế giới, đã có không ít lần hình ảnh thảm họa do các cơn bão bọt gây ra được quay lại. Điển hình như năm 2013, một đoạn bờ biển Sunshine của Australia đã bị cơn bão bọt biển tấn công, với một lớp dày đặc cao đến đầu người, thậm chí là đến cả trụ đèn giao thông. Hay vào năm 2020, sóng cao và lũ lụt khiến bọt biển bao phủ các đường phố ở Tosta de Mar, một thị trấn ven biển ở Tây Ban Nha, khiến cho người dân khá vất vả để xử lý chúng. Rồi cả cơn bão đầy bọt ở Tosta de Mar, Catalonia, ở thị trấn Cleveland, hạt Lancashire của Anh, đã tạo nên những cảnh tượng kỳ thú như trong các bộ phim viễn tưởng về ngày tận thế. Về cơ bản, bọt biển là một tập hợp các bong bóng được hình thành bằng cách làm khuấy động nước biển. Chúng xuất hiện hoàn toàn tự nhiên và không gây hại cho con người. 2. Submarine volcano. Thêm một hiện tượng giận dữ của mẹ thiên nhiên đã được các máy quay vô tình ghi lại, đó chính là hiện tượng phun trào của núi lửa ngầm. Núi lửa ngầm là núi lửa nằm dưới biển, được hình thành do sự trôi sụp của hoạt động địa mạo trên bề mặt trái đất. Các núi lửa ngầm này có cấu tạo địa chất giống như núi lửa bình thường. Tuy nhiên khi phun trào, phản ứng gây ra dưới mặt biển lại tạo nên những điều thú vị rất đặc trưng. Sự tiếp xúc ngay lập tức của dung nham với nước biển khi xảy ra phun trào khiến mặt biển bất ngờ bốc khói, mực nước xung quanh trồi lên và trở thành nguồn nước nóng tự nhiên. Tuy vậy, hiện tượng phun trào này vẫn được coi là một thiên tai đáng sợ, gây nguy hiểm cho tàu thuyền trên biển và hoạt động giao thông hàng không. Nhưng điều quan trọng là hiện tượng thiên nhiên kỳ thú này sẽ tạo ra một điều kỳ thú hơn nữa, một cảnh tượng ngoạn mục khiến người dân không khỏi ngỡ ngàng. Đó là khi các núi lửa ngầm phun trào, dung nham tiếp xúc ngay lập tức với nước biển và bị làm nguội rất nhanh, chuyển thành một loại đá có độ cứng rất cao. Từ đây, mẹ thiên nhiên lại tạo dựng nên một hòn đảo mới bằng một cách rất tự nhiên. Một, Firenado. Nói đến mẹ thiên nhiên thì Firenado cũng là một trong những cơn giận đáng sợ nhất từng được giáng xuống con người. Hiện tượng vòi rồng lửa, được mệnh danh là con quỷ lửa, thường chỉ kéo dài khoảng 2 phút và rất hiếm gặp trong tự nhiên. Những người đã từng chứng kiến hiện tượng kỳ lạ này đều miêu tả chúng như ngọn roi lửa vụt mạnh lên trời, cuốn theo những mảnh vụn, và thực tế là cả đến cánh nịch bạn cũng không còn khi Firenado đi qua. Năm 1923, một vòi rồng lửa đã giết chết 38 người Nhật ở Tokyo trong vỏn vẹn 15 phút đồng hồ. Tới năm 2003, người ta ghi nhận một vòi rồng lửa khác gây nên thảm họa cháy rừng lớn tại Canberra. Vòi rồng này có đường kính gần 500 m, di chuyển với tốc độ 250 km/h và nhiệt độ ở tâm có thể lên tới hơn 1000 độ C. Năm 2013, vòi rồng lửa cũng đã xuất hiện ở Australia. Ngoài ra, một đoạn video ghi lại cảnh cơn lốc xoáy xuất hiện ở đống lửa lớn tại lễ hội Burning Man, một lễ hội về văn hóa, âm nhạc và nghệ thuật được tổ chức hàng năm ở Nevada, Mỹ. Còn trong lúc thị trấn Silverton bị càn quét thảm hại bởi con quỷ lửa, trong khi hầu hết mọi người tìm nơi trú ẩn, thì một số người lại bất chấp nguy hiểm chạy về phía lốc xoáy để xem vòi rồng lửa hiếm lạ này. Theo bạn, hiện tượng thiên nhiên nào là đáng sợ nhất? Nếu bạn đã vô tình quay được những hiện tượng thiên nhiên kỳ thú nào thì hãy chia sẻ với mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.